Nếu bạn từng xem ảnh giờ cao điểm ở Tokyo, bạn sẽ thấy một cảnh rất đặc trưng. Tàu điện đông nghịt người, ai cũng mặc vest chỉnh tề, tay ôm cặp và vài người thì đang ngủ gật. Đầu họ nghiêng nhẹ, mắt nhắm, cơ thể lắc lư theo nhịp tàu. Hoàn toàn là ngủ gật chứ không giống những gì bạn hình dung như trong phim, cái phim gì bạn hay xem đâu. Nhưng nếu hỏi người Nhật có ngủ trưa hay không, nhiều người lại khẳng định là không. Tại sao họ không ngủ trưa cho sướng, cho thoải mái mà lại phải ngủ gật như vậy để làm gì cho nó khổ? Vì sao người Nhật không dám ngủ trưa? Để hiểu vì sao trong nhiều thập kỷ người Nhật gần như không dám ngủ trưa ở nơi công sở, chúng ta phải quay trở lại bối cảnh nước Nhật năm 1945. Chiến tranh kết thúc, hai quả bom nguyên tử rơi xuống Hiroshima và Nagasaki trước đó. Hạ tầng bị tàn phá, sản xuất đình trệ, hàng triệu người thất nghiệp. Nhật Bản không chỉ mất mát vật chất mà còn mất niềm tin vào tương lai. Trong hoàn cảnh ấy, đất nước bước vào một giai đoạn tái thiết được gọi là kỳ tích kinh tế Nhật Bản. Từ thập niên 50 đến thập niên 80 của thế kỷ trước, tăng trưởng GDP nhiều năm liền đạt từ 8 đến 10%. Những tập đoàn như là Toyota, Sony, Mitsubishi vươn ra toàn cầu. Nhật Bản từ đống đổ nát trở thành nền kinh tế lớn thứ hai trên thế giới. Nhưng đằng sau con số tăng trưởng đó là một triết lý sống, làm việc không chỉ để kiếm tiền mà là để cứu quốc gia, để vực dậy đất nước. Trong xã hội hậu chiến, hình mẫu người đàn ông lý tưởng Nhật Bản được định hình rất rõ ràng. Họ phải mặc vest, họ phải đi tàu điện mỗi sáng, làm việc đến khuya, trung thành với công ty suốt đời. Ở Nhật, họ được gọi là salaryman. Công ty không chỉ là nơi làm việc, nó giống như gia đình thứ hai. Họ bước vào một công ty khi còn trẻ và ở lại đó đến khi nghỉ hưu. Đổi lại, họ được đảm bảo việc làm lâu dài, lương tăng dần theo thâm niên và sự ổn định của xã hội. Nhưng sự ổn định đó đi kèm một thỏa thuận ngầm, đó là phải cống hiến toàn bộ thời gian, năng lượng, sức lực, tâm huyết cho công ty. Tan ca 5 giờ chiều chỉ là trên giấy tờ. Trên thực tế, nhiều người ở lại đến 8 đến 9 giờ tối, sau đó còn tham gia những buổi uống rượu với đồng nghiệp. Về đến nhà thì đã khuya rồi. Sáng hôm sau, họ lặp lại cái vòng ấy. Và trong bối cảnh đó, cái việc có một giấc ngủ trưa trở thành một điều không thể chấp nhận được, trở thành một điều rất khó tưởng tượng và nhiều người không dám ngủ trưa. Văn hóa doanh nghiệp Nhật Bản rất coi trọng thứ bậc. Nếu mà sếp chưa đứng dậy, bạn khó có thể rời bàn làm việc. Nếu sếp còn làm thì bạn cũng nên làm. Trong một môi trường như vậy, việc bạn ngả lưng ngủ trưa có thể bị hiểu là bạn không nghiêm túc và không coi trọng công việc. Không cần ai nói ra, nhưng áp lực nhìn ở ánh nhìn, ở sự im lặng, ở bầu không khí chung. Và người Nhật thì rất nhạy cảm, rất sợ cái việc làm phiền tập thể. Ngủ trưa theo nghĩa nằm nghỉ sâu một chút có thể bị xem là hành vi phá vỡ nhịp độ chung của cả khối văn phòng. Và bên cạnh đó, họ còn sợ bị đánh giá. Bởi vì sau chiến tranh, lao động thường gắn liền với lòng tự trọng quốc gia. Làm việc nhiều giờ được xem như bằng chứng của sự tận tâm và sự yêu nước. Một nhân viên ngủ trưa có thể bị đánh giá là một người thiếu nhiệt huyết, một người thiếu yêu nước. Mà trong một xã hội coi trọng sự hòa hợp và đánh giá tập thể, bị như vậy là một điều rất đáng sợ với người Nhật. Không ai muốn là người khác biệt, không ai muốn trở thành chủ đề bàn tán sau lưng. Ở Nhật Bản người ta như vậy. Vì thế nên dù mệt mỏi, nhiều người vẫn chọn cách ngồi thẳng lưng, mở máy tính và tỏ ra tỉnh táo. Và họ cố gắng chịu được thật. Trong xã hội Nhật có một khái niệm quan trọng, đó là chịu đựng, kiên trì, không than phiền. Nếu bạn buồn ngủ, bạn hãy cứ buồn ngủ và sau đó thì hãy cứ cố gắng để mà vượt qua. Nếu bạn mệt, bạn không nên phàn nàn. Ngủ trưa trong giờ làm việc có thể bị xem như sự thừa nhận rằng người này không chịu nổi áp lực. Và trong một xã hội đề cao sự bền bỉ, điều đó không được khuyến khích, thậm chí là bị cấm đoán tại Nhật Bản. Hệ quả là gì? Hệ quả là Nhật Bản hiện là một trong những quốc gia ngủ ít nhất ở trên thế giới. Trung bình người Nhật ngủ khoảng từ 6 cho đến 6 tiếng rưỡi mỗi đêm. Rất nhiều lao động làm việc trên 50 giờ mỗi tuần. Một tỷ lệ lớn người ngủ dưới 6 tiếng mỗi ngày. Thiếu ngủ kéo dài không chỉ khiến người ta mệt mỏi mà còn gây ra hiện tượng nổi tiếng toàn cầu được gọi là karoshi. Đó là tử vong vì làm việc quá sức. Bạn cứ hình dung như thế này, nếu mỗi ngày thiếu ngủ 2 tiếng, một tháng thiếu hơn 50 tiếng, một năm bạn thiếu hơn 600 tiếng. Đó là một con số khổng lồ và cơ thể không thể bù đắp mãi được. Và thế là trong xã hội hình thành một giải pháp rất Nhật, không ngủ trưa chính thức nhưng chợp mắt ngay trong giờ làm việc, ngay trong dòng công việc. Thế nó mới oái oăm. Và khái niệm này được gọi là inemuri, có nghĩa là ngủ khi đang có mặt, không rời khỏi vị trí, không biến mất khỏi vai trò của mình, chỉ khẽ chợp mắt vài phút. Trên tàu điện, trong cuộc họp, tại bàn làm việc, cái hoạt động ngủ gật như vậy diễn ra khắp nơi. Điều đặc biệt là xã hội Nhật Bản chấp nhận điều đó, thậm chí trong một số trường hợp, nó còn được hiểu là dấu hiệu của sự tận tâm.
Buồn ngủ mà vẫn đi học, buồn ngủ mà vẫn đi họp, buồn ngủ mà vẫn đi làm. Logic nghe có vẻ rất lạ, nhưng nó lại rất Nhật Bản. Nếu bạn làm việc mệt đến kiệt sức, điều đó chứng tỏ là bạn đang rất tận tâm với công việc của mình. Miễn là bạn không gây cản trở người khác và vẫn duy trì sự hiện diện, hành động ấy sẽ được chấp nhận và bao dung. Điểm mấu chốt không nằm ở giấc ngủ trưa, mà nằm ở việc bạn vẫn phải ở đó, không được bỏ việc, không trốn tránh, không tách mình khỏi tập thể. Nhưng khi cả xã hội Nhật Bản đã nhận ra điều này, tại sao họ không cố mà ngủ trưa, cố để thay đổi thói quen? Thì nó có một vài vấn đề nữa như thế này. Trước hết là thời gian nghỉ. Ở nhiều công ty của Nhật, giờ nghỉ trưa thường chỉ khoảng 1 tiếng, thậm chí là dưới 1 tiếng. Nghe thì cũng giống như nhiều nơi khác, nhưng vấn đề nằm ở cách họ dùng quãng thời gian này. Nhiều người phải đi mua đồ ăn, phải xếp hàng ở cửa hàng tiện lợi, phải ăn nhanh trong vòng 15-20 phút. Có người tranh thủ trả lời email, xử lý việc cá nhân, gọi điện cho khách hàng. Thậm chí có người vẫn tiếp tục làm việc vì sợ tồn đọng. Và hơn thế nữa, để ngủ trưa đúng nghĩa thì người ta cần chỗ nằm, cần không gian yên tĩnh, cần thời gian để cơ thể thư giãn rồi chìm vào giấc ngủ. Nhưng khi vừa ăn xong vừa nhìn đồng hồ nghĩ đến công việc buổi chiều, rất khó để ngủ sâu. Thế là thay vì ngủ hẳn, nhiều người đã chợp mắt như đã nói. Yếu tố kế tiếp đó là đôi khi văn phòng không cho phép. Ở những thành phố như Tokyo, giá thuê mặt bằng rất cao, văn phòng được thiết kế tối ưu cho số lượng bàn làm việc, phòng họp và khu chức năng liên quan đến công việc. Hiếm có nơi nào dành riêng một phòng rộng để nhân viên nằm ngủ tập thể như ở Việt Nam. Hay ít nhất là những cái gầm bàn đủ rộng để nhân viên có thể trải chăn ngủ ngon lành như ở Việt Nam. Nếu một người trải chăn, trải chiếu nằm xuống thì có lẽ là không đủ chỗ. Nó không phù hợp với cách bố trí và văn hóa sử dụng không gian của người Nhật. Nhưng nói đi thì cũng phải nói lại, gần đây người Nhật cũng đã thay đổi rồi. Từ đầu những năm 2000, người Nhật bắt đầu nhìn lại vấn đề thiếu ngủ của mình. Một vụ việc tài xế cao tốc ngủ gật đã gây tranh luận trên toàn quốc. Người ta bắt đầu đặt câu hỏi, có phải họ đang đòi hỏi quá nhiều ở người lao động và nhất là người đàn ông? Những nghiên cứu cho thấy một giấc ngủ ngắn khoảng 15-20 phút có thể cải thiện sự tỉnh táo và hiệu suất. Một số trường học đã tiên phong cho học sinh ngủ trưa ngắn và ghi nhận kết quả tích cực. Nhiều công ty bắt đầu xây phòng nghỉ trưa hoặc cung cấp những chiếc ghế có thể ngả lưng cho nhân viên. Thậm chí xuất hiện những dịch vụ độc lạ ở các thành phố lớn. Nhân viên văn phòng có thể trả tiền để ngủ 20 phút trong một không gian yên tĩnh. Có nơi còn áp dụng những kỹ thuật như uống cà phê rồi ngủ ngắn để tỉnh dậy đúng lúc caffeine phát huy tác dụng. Những thay đổi này cho thấy Nhật Bản đang chuyển dần từ việc làm việc đến kiệt sức sang làm việc hiệu quả và người ta cũng bắt đầu biết cách ngủ trưa hơn. Trở lại với Việt Nam, ngủ trưa gần như là một phần mặc định của cuộc sống. Học sinh ngủ trưa, công nhân ngủ trưa, nhân viên văn phòng cũng ngủ trưa. Người ta có thể ngủ trưa ở bất kỳ nơi nào, trên vỉa hè, đôi khi là trên cái yên xe máy nhỏ xíu. Còn ở văn phòng, đến trưa là tắt đèn, kéo rèm, trải chiếu, kê ghế, ai nấy nằm xuống oánh một giấc. Ngủ trưa là ngủ thật, ngủ sâu, tạm thời cắt hết công việc sang một bên. Điện thoại bật chế độ không làm phiền, máy tính thì cũng đóng lại, đầu óc nghỉ ngơi hoàn toàn để chiều còn làm tiếp. Người Việt mình nghĩ rất đơn giản, mệt thì ngủ một tí cho nó khỏe, ngủ xong thấy tỉnh hơn, làm việc cũng ngon hơn. Không ai thấy chuyện đó là xấu, ngược lại không ngủ trưa bị coi là hơi lạ. Còn ở Nhật thì khác. Người Việt thấy ngủ trưa là chuyện bình thường, là quyền tự nhiên. Thế nên từng có chuyện, người Nhật nhìn cảnh nhân viên Việt Nam trải chiếu ngủ trưa ra rồi nói vui rằng trông giống như bệnh viện dã chiến. Với họ, hình ảnh đó quá khác lạ. Ngược lại, nếu người Việt Nam nhìn cảnh cả toa tàu ở Tokyo đầy người mặc vest ngủ gật, đầu lắc lư theo nhịp tàu, chúng ta cũng sẽ thấy lạ không kém. Đây là văn hóa và chúng ta cần phải tôn trọng văn hóa của mỗi nước. Và nếu cảm thấy thú vị thì nút đăng ký kênh luôn có sẵn, bạn có thể nhận rất nhanh thôi. Còn bây giờ, xin được nói lời chào tạm biệt.